Yên Tử, vùng đất thiêng của Quảng Ninh đã được Phật Hoàng Trần Nhân Tông chọn làm nơi khai sinh ra thiền phái Trúc Lâm, một trong những thiền phái nổi tiếng của thế giới. Đến với Yên Tử, du khách sẽ được đắm chìm trong không gian, cảnh quan của một tiên cảnh ngoài đời thật. Và trong số này, Nếm TV xin mời các bạn hãy theo chân mình đến với hành trình khám phá Yên Tử nhé. Let's go! Đúng như theo yêu cầu của các bạn thì bây giờ mình sẽ đến với cả đình thiêng Yên Tử để review cho mọi người. Từ lâu rồi mình đã nhận được rất nhiều câu hỏi của các bạn về cái việc là review đi đỉnh Yên Tử. Thì hôm nay mình sẽ bắt đầu hành trình từ ga Cáp Treo. Mình lựa chọn ga Cáp Treo bởi vì hôm nay thời tiết khá là xấu, với là mình mang rất là nhiều thiết bị. Nếu mà chúng ta đi bộ thì chúng ta có thể là gửi đồ ở đâu đó để đi. Còn đâu mình thì mình quá nhiều thiết bị nên mình sẽ lựa chọn là đi Cáp Treo để tiết kiệm cho thời gian và cũng như là cái sức lực. Bây giờ thì Nếm đang có mặt ở trong cái cáp treo mà nối từ dưới mặt đất lên đến với chùa Hoa Yên. Rất may mắn hôm nay là mình đã được đi một cái cáp treo. Đây các bạn có thể nhìn xuống dưới này. Cáp treo này ấy, thông thường thì có sẽ hai tuyến cáp treo, một tuyến màu vàng và một tuyến bên kia. Bên kia thì là phục vụ những cái ngày lễ hội đông ấy thì sẽ chạy song song cả hai tuyến. Và mình rất là may mắn bởi vì là cái tuyến cáp treo vàng bên này, cái ở phần nền phía dưới được làm kính cường lực và trong suốt. Các bạn có thể đứng ngồi ở đây và ngắm tất cả các cái thảm thực vật ở bên dưới rất là đẹp. Bởi vì cái màu xanh đây nhá, các bạn có thể thấy so sánh màu này, cái kính phía bên hông của chúng ta sẽ không nhìn toát được cái màu xanh của thảm thực vật. Còn đâu cái kính mà phía bên dưới này có thể là do cái lớp UV ấy, nó tạo lên cho chúng ta một cái thảm thực vật nó xanh hơn so với mắt thường, rất là đẹp. Và nếu như bạn nào mà muốn chụp hình sống ảo thì có thể ngồi đây để chụp hình. Lát nữa thì mình cũng sẽ thử sức khuyến cáo một chút là những bạn nào mà sợ độ cao thì đi cái cáp treo bên này thì sẽ rất là có một cái cảm giác ghê rợn đấy. Rất là may mắn cho mình là hôm nay mình đi vào cái ngày mà Yên Tử rất là nhiều mây. Vào như cái theo cái phỏng đoán của mình, đúng như cái thời tiết miền Bắc ấy, thì khoảng từ 11 tháng 11 đến tháng 3 hàng năm, 11 dương với tháng 3 hàng năm thì các bạn có, đấy là cái thời điểm thích hợp để cho chúng ta đi Yên Tử, dành cho những ai mà thích săn mây. Sau hơn 5 phút đồng hồ mình đã tới được cái điểm thứ đầu tiên. Từ đây thì chúng ta sẽ đi bộ lên chùa Hoa Tiên. Và theo như vừa nãy mình hỏi thông tin ấy thì là tùy vào lượng khách thì nhà ga sẽ cho chạy với tốc độ khác nhau. Tối thiểu là sẽ là mất 3 phút, còn đâu tối đa thì chúng ta có thể mất tới 10 phút để chúng ta có thể ngắm cảnh. Ở cái trạm dừng nghỉ đầu tiên này ấy, thì chúng ta sẽ có một cái khoảng trống rộng như này để các bạn có thể ngắm cảnh. Từ đây xuống thì cái ước lượng độ cao của chúng ta theo như cái kinh nghiệm bay của mình thì nó cũng tới tầm khoảng 5 đến 700 mét rồi. Và từ phía ngay phía bên tay trái của mình đây, đó là một cái dòng thác người ta gọi là thác vàng. Từ đây chúng ta sẽ nghe được cái tiếng suối chảy rất là thích. Và đây, camera có hãy gần lại đây xem nào. Các bạn có thể thấy là một trong những cái vách đá dựng đứng mà mình xem trên phim ảnh rất là nhiều. Lát nữa thì mình sẽ cố gắng đi cái con đường trên kia để sang với tiếp cận gần với thác bạc. Phía bên này thì là thung lũng, dưới thung lũng, và mây ở đấy đang tràn từ dưới lên rất là nhiều. Không biết là trên máy của các bạn có thấy rõ được không, nhưng mà lát nữa thì mình sẽ sử dụng flycam của mình bay xuyên mây cho các bạn xem luôn. Sorry mọi người nhé, thay đổi thời tiết nên mình hơi có phản ứng về cơ thể. Mình đang ở đây phải trú mưa một lúc. Lát nữa thì mình sẽ tiếp tục cái hành trình đi bộ lối lên chùa Hoa Tiên cũng như là tháp tổ. Hiện tại thì mình đang đi bộ ở trong con đường Tùng. Tối hôm qua ấy, thì mình có xem một cái vở kịch nói về Phật Hoàng Trần Nhân Tông. Thì mình biết là ngày xưa Phật Hoàng đã cho người dân
trồng những cái cây như này để người dân khi mà đi hành hương ấy sẽ được che chở cũng như là có chỗ nghỉ ngơi. Các bạn có thể thấy được là cái con đường Tùng này mình thấy đã được treo biển là cây di sản Việt Nam. Phải có những cái cây mà có tuổi đời rất lâu thì mới được treo cái biển này. Các bạn đi xung quanh Việt Nam mình, những cái cây nào mà liên quan đến cây cổ thụ ấy thì sẽ được chứng nhận như kiểu này. Có lẽ với cái thân hình to lớn như này thì cây tùng này có tuổi đời rất lâu rồi mọi người ạ. Đường Tùng và đường Trúc. Khi mà các bạn hành hương theo cái con đường đi bộ từ dưới chân lên thì các bạn sẽ bắt gặp ngay luôn được cái con đường Tùng này. Nhưng nếu như mà ai mà đi cáp treo ấy, thì các bạn hãy đến cái khi mà có một cái biển là đường lên chùa Hoa Yên thì chúng ta sẽ rẽ xuống dưới này để ngắm nhìn cái con đường Tùng nhé. Mình tin là các bạn sẽ rất là ngỡ ngàng trước cái vẻ đổ sộ như này ấy. Mình ôm thử nhé. Mình có lẽ là cái cây đằng sau này mình sẽ ôm thử nhé. Mọi người xem này. Sải tay của mình đang được một nửa rồi thì có lẽ là phải 2 người ôm mới hết được cái cây tùng này. Để tiếp tục với cái hành trình lên với cả chùa Hoa Yên thì mình sẽ phải trải qua một cái cầu thang rất là dốc như này. Độ dốc như này chắc là phải 10 mấy % đấy các bạn. Và hai bên lan can được làm bằng đá chạm trổ rất là tinh khiết. Đây này, cây trúc này. Thiền viện Trúc Lâm, làm mình nhớ đến cái tên là Thiền viện Trúc Lâm. Ôi, hai bên họa tiết hầu hết là chạm trổ cây trúc. Camera man có thể nhìn thấy rất là rõ. Tức là mây này. Chúng ta có thể thấy là ý đồ ở đây có lẽ là bông hoa sen này. Đây là một cây trúc. Và đây là những cái dòng mây cuộn đường lên tiên cảnh ấy. Mình rất là mệt rồi vì vừa nãy mình có đi từ cửa đường Tùng lên. Ok, chúng ta sẽ cùng tiếp tục nhé. Ban đầu trước khi lên trên với cả đỉnh Yên Tử ấy thì mình có nghe nói qua về cái việc xây dựng ấy. Thì là chủ đầu tư ở đây đã rất là tinh ý khi mà kể cả trong cái tuyến cáp treo các bạn có thể để ý là họ rất là hạn chế cái việc mà chặt cây đi. Và ngay trong cái bậc cầu thang này, ở điểm đến lên trên cao này, mình thấy một cái điều rất đặc biệt, đó là một cái rễ cây tùng được đâm từ cái bậc thang ở trên kia mà len lỏi xuống dưới này, rất là đẹp luôn. Mình sẽ sờ cái rễ cây này, hy vọng nó sẽ đem lại may mắn cho mình. Các bạn mà đi lên thì nhớ là chụp hình cái rễ cây này nhá. Wow. Nơi mình đang đứng đây đó chính là trước mặt của tháp tổ. Đây được coi là trái tim của Yên Tử. Các bạn có thể thấy là ở phía trước mặt của chúng ta đó chính là khu vực tháp tổ. Nơi đây được chôn cất xá lị của Phật Hoàng Trần Nhân Tông. Phía bên tay phải này có một cái bia đá và chúng ta sẽ lại gần đây để đọc những cái thông tin nhé. Trên cái bia đá này thì được ghi một cái thông tin rất là chi tiết mà mình nghĩ là những ai mà muốn tìm hiểu về lịch sử sẽ rất là thích thú. Vua Trần Nhân Tông sinh ngày mùng 7 tháng 12, tức là 11 tháng 11 năm Mậu Ngọ 1258. Và ông lên ngôi thái tử năm 1274, lên ngôi vua năm 1278. Ông đã 2 lần chỉ huy đánh thắng được giặc Nguyên Mông, đó là năm 1285 và 1288. Năm 1293 thì ông chuyển ngôi vua cho con làm thượng hoàng. Ông xuất hành năm 1294 tại cung Vũ Lâm. Và ông về Yên Tử tu hành năm 1299 và ông đã mất năm 1308.
Ở đây thì cái bia này và cái khu tháp tổ này được đặt ở cái độ cao là 488 m so với mực nước biển. Mình nghĩ là cái việc mà đi tham quan Yên Tử này thì những cái bạn mà yêu thích về thực vật ấy cũng sẽ rất là ấn tượng, bởi vì là nãy giờ ngoài cây tùng ấy nhá, ngoài những cái cây tùng hơn vài trăm năm tuổi ra thì đây các bạn có thể thấy ở đây có một cái biển là cây đại cổ trên 700 năm tuổi, tức là từ cái thời mà vua Phật Hoàng Trần Nhân Tông mất đã có cây đại ở đây rồi, quá là khủng khiếp luôn. Ở phía bên tay trái của mình đây là chùa Hoa Yên, và chùa Hoa Yên cũng như là tháp tổ sẽ nằm ở trong một cái khu vực các bạn có thể tham quan tổng thể trong một con đường đi. Chùa Hoa Yên này cũng có từ thời Phật Hoàng Trần Nhân Tông, tức là vài trăm năm tuổi trước. Ở đây có một cái vài điều rất là quý giá, đó là 3 cây đại. Đây là cái minh chứng từ rất lâu rồi. Những 3 cây đại này đều có tuổi đời là từ 700 tuổi trở lên. Các bạn có thể thấy rõ là những cái kiến trúc của chùa Hoa Yên này được giữ từ rất lâu. Nếu những ai mà nghiên cứu về đình chùa của thời Trần ngày xưa thì các bạn có thể thấy là cái kiến trúc này nó được giữ nguyên. Và tất nhiên là qua thời gian thì cái khu vực này nó sẽ bị mai mòn theo năm tháng, và nhà nước đã cho phục dựng nhưng mà vẫn giữ nguyên cái kiến trúc từ ngày xưa. Bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục hành trình đi theo con đường đá này và sang cái khu vực cáp treo thứ hai để lên với chùa Đồng nhé. Có vẻ như Phật Hoàng Trần Nhân Tông chọn Yên Tử làm nơi để tu hành cũng có một lý do, bởi vì là không khí ở đây rất là nhân hòa địa lợi. Các bạn có thể thấy là dọc cái con đường này mình đang thấy được những cây mơ, mà vào cái thời điểm này ấy, không phải mùa mơ nhưng mà mình vẫn thấy có những cái bông hoa mơ. Đây, các bạn có thể lại đây gần đây. Đó, hoa mơ, hoa mận đã trổ bông, trái mùa, tức là cái thời tiết đây rất là lành. Trước khi đến với cái nhà ga cáp treo thứ hai thì mình đang thấy ở đây có một cái biển, đó là chỉ dẫn chùa Một Mái cách đây 5 mét. Và nơi đây ngày xưa Phật Hoàng đã luôn luôn ngồi đây để đọc sách, ngắm cảnh. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đi thẳng lên chùa Một Mái để tham quan nhé. Phía bên tay phải các bạn sẽ ra đến cáp treo thứ hai để lên với cả chùa Đồng. Phía bên tay trái là chùa Một Mái. Mình sẽ đi bộ lên trên kia và đọc những cái thông tin mà quan trọng mà chúng ta cần phải biết về chùa Một Mái. Xa xa ấy, các bạn có thể thấy là chùa Một Mái được nằm ở trên một cái vách đá này, và trên cũng là đá, dưới là đá. Đá ở trên thì để che cho cái ánh nắng nó đỡ bị chiếu vào. Và ở dưới thì các bạn có thể thấy một cái vách rất là dựng đứng này, vách dựng đứng. Ngày xưa mà xây dựng được như thế này, cách đây vài trăm năm, 700 năm trước mà xây dựng như này thì tức là phải rất là công phu. Ở đây có một bài thơ: Thi Vân Yên Tử, một mái chùa xưa giữa trần ai, chênh vênh lưng núi nửa trong ngoài, tức là nửa trong núi và nửa bên ngoài. Hoa bưởi trước chùa đơm trắng xóa, bạch vân triền núi một cành mai. Vậy thì tức là ở trong quanh cái khu vực chùa Một Mái này các bạn có thể thấy hoa bưởi cũng như là hoa mai là hai cái cây mà nó tạo nên một cái hương thơm. Khi mà Phật Hoàng ngồi đọc sách ấy, thì có thể ngửi thấy được cả mùi hoa bưởi cũng như là ngắm mai luôn. Đúng như cái bài thơ Thi Vân Yên Tử đã nói, ngôi chùa này được xây dựng một nửa phía bên trong và một nửa nhô ra ngoài. Từ đây mình có thể ngắm được cái toàn cảnh phía bên dưới. Bên kia là chùa Hoa Yên của chúng ta này. Và các bạn có thể thấy được là những cái ô cửa này có tất cả là 1, 2, 3, 4, 5, 6 ô cửa. Một cái ô cửa rất là nhỏ xinh. Chúng ta sẽ cùng vào trong kia để tham quan chùa nhé. Máy quay có đủ sáng không? Và trong đây thì mình thấy ấn tượng rất là lớn, bởi vì là chùa Một Mái này được xây dựng bên một cái vách núi. Các bạn có thể thấy rõ nguyên sơ, thậm chí là những cái cây cổ thụ như này. Có một cái gốc cây trên này này, đâm từ ngoài vào trong. Có một cái gốc cây rất là lớn, vách đá dựng đứng. Và mình cũng không biết là tại sao mà ngày xưa Phật Hoàng có thể xây dựng được một ngôi chùa kỳ công như thế này. Đây phải đòi hỏi một cái thiết kế phải là
nghiên cứu rất là lâu, bởi vì là khi mà xây dựng ở bên vách đá ấy, chúng ta phải làm sao để cho ngôi chùa có thể giữ chắc được bên cái phiến đá, bởi vì là bên phiến đá như này ấy, nước nó chảy từ trên xuống rất nhiều và cái kiến tạo nó thường xuyên thay đổi. Đây là một cái kiến trúc cực kỳ là tuyệt vời và mình thực sự là ấn tượng. Cuối cùng thì sau khi mà rời chùa Một Mái thì mình cũng đã đến được cái gác cáp treo thứ hai, và từ đây thì mình sẽ xuất phát lên trên chùa Đồng. Ở trên đó thì có bảo tượng Phật Hoàng chùa Đồng, và lát nữa thì mình sẽ sử dụng chiếc flycam mình để quay chùa Đồng cho các bạn xem, bởi vì là từ rất là xưa rồi, khi mà mình chưa có flycam mình đã biết đến chùa Đồng trên kia. Nó nằm ở gần với cả một cái vách núi dựng đứng. Từ đấy thì chúng ta có thể ngắm toàn bộ khung cảnh xung quanh đây, ngắm Yên Tử, ngắm Uông Bí, ngắm Quảng Ninh. Các bạn có biết không, ngày hôm qua thì mình đã nghỉ tại Legacy Yên Tử, và từ cái khu vực cáp treo thứ hai này các bạn có thể thấy được rằng là Legacy Yên Tử là một khu nghỉ dưỡng lọt thỏm ở trong cái thung lũng kia, và mình rất là ấn tượng. Trên máy quay thì các bạn sẽ không thể thấy được đâu, nhưng mà từ đây này, đây, máy quay có thể lại gần đây và không cần quay mình cũng được. Từ đây ấy, thì các bạn có thể thấy được rằng là khu Legacy Yên Tử thẳng góc 12 giờ của mình xuống dưới kia nằm lọt thỏm trong thung lũng, và tạo cho mình cái cảm giác giống như là một ngôi làng có từ thời Trần, người dân sinh sống ở trên đấy, và Phật Hoàng Trần Nhân Tông đứng ở trên này ngắm người dân, tái hiện được lại cái kiến trúc ngày xưa rất là tuyệt vời luôn. Bằng mắt thường chắc chắn là mình tin là các bạn sẽ rất là thích ở cái view này. Từ xa xa chúng ta có thể thì nhìn ra chỗ Yên Tử và cái con đường mà dẫn từ ngoài quốc lộ vào. Hôm nay là một ngày tuyệt vời, bởi vì là mây nó cứ lững lờ trên đây, tạo ra một cái cảm giác làm sao nhỉ, nó huyền ảo. Hiện tại thì mình đang ở trong cái tuyến cáp treo thứ hai, từ dưới khu vực chùa Hoa Yên lên trên với chùa Đồng. Và theo như đây đánh giá của mình ấy, thì cái tuyến cáp treo này là một trong những cái tuyến cáp treo có thể là nói là dốc nhất của Việt Nam. Và nó khác với kiến trúc ở vừa nãy, là cái tuyến cáp treo thứ nhất đó là những cái cabin nó hình vuông, thì đây mình nó là cái cabin hình tròn. Để từ đây lên thì mình cũng thấy quãng đường khá là ngắn thôi, có khi ngắn hơn là cái tuyến cáp treo thứ nhất đấy. Vì là cái cáp treo rất là dốc, thay đổi độ cao liên tục nên mình đang có cảm giác ù tai. Ôi, đẹp quá. Khi mà qua được cái tuyến cáp chỗ trên này thì mình thấy là mình đang được cái cabin của chúng ta đang ùa vào sương này, mây nha các bạn nhé. Các bạn nhìn thấy đằng trước chưa? Trắng xóa đúng không? Camera nhìn màu trắng đúng không? Đấy, cabin của chúng ta đi xuyên vào mây luôn. Và ở cái độ cao này thì nếu mà như ở chỗ chùa Hoa Yên là 500 m thì lên trên này thì chắc nó cũng phải tầm khoảng 700 m hơn rồi đấy. Như kiểu chúng ta đang bay trên mây luôn. Và mình hy vọng là sau kết thúc cái hành trình cuối cùng của cái cáp treo thì mình sẽ ở trên mây luôn, bởi vì như thế thì mình quay chùa Đồng mới rõ nét được. Lưu ý cho các bạn, những bạn mà săn cảnh thì chúng ta nên đi chùa Yên Tử sớm một chút. Tuyến cáp treo này có những lúc mà vận hành từ lúc 5 giờ sáng vào những cái ngày lễ hội đông, hoặc là những ngày mùa đông như này thì mình nghĩ là tầm khoảng 6-7 giờ sáng thì cáp treo mới vận hành. Thì các bạn hãy đi sớm nhất có thể, bởi vì là khi mà cái ánh nắng mặt trời lên ấy, thì cái mây ở dưới, cái lượng hơi nước ở dưới thảm thực vật đấy nó sẽ bốc lên tạo thành mây, và nếu chúng ta mà không đến sớm ấy thì mây sẽ tràn qua và chúng ta sẽ không săn được cái cảnh mây bồng bềnh trên đỉnh Yên Tử đâu, mây bay trên đỉnh Phù Vân, đúng không? Các bạn có biết không, khi mà đến cái cáp treo thứ hai này thì mình thấy một cảm giác rất là thích thú, bởi vì là cái không khí nó đã thay đổi đột ngột luôn. Ở dưới kia mình vẫn còn cái cảm giác hơi oi bức, nhưng mà trên này thì hoàn toàn là mát lạnh luôn. Do là những cái đám mây mà vừa nãy chúng ta đi ở trên chỗ cáp treo ấy, nó tràn vào đây và lùa qua đây, rất là thích thú. Cảm giác như giống như mình đi ở Sapa hay Tam Đảo gì đó. Cần gì phải đi Sapa, Tam Đảo đúng không? Chúng ta có thể đến Yên Tử để thưởng cái không khí mát lạnh như này. Khi mà rời khỏi cái nhà ga cáp treo thứ hai thì mình đang thấy một cái con đường này, và mình rất là ấn tượng bởi vì hai bên là có những cái khối đá lớn như này, rừng trúc. Mình nghe thấy cả tiếng suối. Các bạn nghe thấy tiếng suối không, đúng không? Rất là ấn tượng.
Và mình tin là nếu như bạn nào mà có sức khỏe gọi là sức khỏe tốt ấy, thì chúng ta hãy thử hành hương con đường bộ ở dưới kia lên đây. Chúng ta sẽ thấy khám phá được nhiều điều thú vị. Ô, cái dãy đá này đẹp quá nhỉ. Hôm nay là một ngày tuyệt vời, mình lên trên này. Mình ban đầu mình nghĩ là nắng thì sẽ tốt hơn cho cái việc quay cảnh, nhưng mà trái lại khi mà có mây mù như này ấy, thì cái việc hành hương của mình nó bớt mệt đi và mình còn được có thể đi trong mây luôn. Các bạn có thể thấy không? Trên đầu mình này là mây đấy. Đó. Rất là tuyệt vời. Cảm giác giống như cái việc mà chúng ta đi chinh phục Phan Xipang, cũng đi qua một cái con đường trúc này. Cuối cùng thì mình cũng đã đến được với cả chùa Đồng. Đây là cái đỉnh cao nhất của trong cái tổ hợp du lịch Yên Tử này. Các bạn có thể thấy là bây giờ mây đang bắt đầu tan ra rồi và mình sẽ đi leo trên này đi. Ngày trước thì chúng ta đi du lịch trên này chúng ta sẽ phải leo những cái mỏm đá như này, nhưng bây giờ thì đã có những cái con đường nó dễ chịu hơn một chút. Và mây đang bắt đầu tan ra, mình đang thấy một cái cảnh bồng bềnh, mây bay trên đỉnh Phù Vân. Chùa Đồng của chúng ta đang ở trước mặt kia. Và từ đây, ôi trời ơi đẹp quá. Máy quay meo lên đây. Các bạn có thể thấy không, trong cái khu tổ hợp này các bạn có thể thấy những cái viên đá những cái tảng đá rất là lớn, và có rất nhiều lối xuống, lối hành hương ngày cũ kia chúng ta có thể đi lên từ phía kia trên. Và đây phía bên tay phải của chúng ta là chùa Đồng. Bây giờ thì mình sẽ hạ máy bay ở đây, bởi vì đây là cái điểm thích hợp nhất để mình review tổng thể cái khu tổ hợp du lịch Yên Tử này. Các bạn nhớ đón xem nhé. Có thể là rất nhiều bạn sẽ tò mò tại sao ngôi chùa này có tên là chùa Đồng, bởi vì là tất cả các chi tiết ở trên này đều hoàn toàn đúc bằng đồng hết. Chúng ta sẽ lại gần đây để tìm hiểu xem. Các bạn có thể thấy nhá, từ những cái bậc đá như này và những cái cột trụ như này đều được làm đúc hoàn toàn bằng đồng. Và ngôi chùa này đã được phục dựng năm 2007, bởi vì là sau cái rất là nhiều thời gian thì ngôi chùa đã bị mai một theo thời tiết, do là tọa lạc ở ngay trên đỉnh. Vì vậy là cái chất liệu đồng này sẽ giúp cho ngôi chùa sẽ có tuổi thọ rất là cao. Bên tay phải của các bạn đây là bên treo khánh, cũng làm bằng đồng. Và bên tay trái kia của chúng ta là treo chuông, cũng hoàn toàn bằng đồng. Và các bạn có thể thấy là lư hương hoặc cũng như là các tượng Phật ở trong được thiết kế rất là tinh xảo. Và một cái điều đặc biệt nhất mà mình nghĩ các bạn nên tìm hiểu đó là ở bên phía bên này. Đây là một cái mà đã tạo lên tên tuổi của chùa Đồng. Đó là nhìn từ bên tay phải của mình đấy, các bạn có thể thấy là dãy núi thoai thoải. Thì các bạn nghĩ được rằng là cái việc xây chùa rất là đơn giản, nhưng không. Đây, chúng ta sẽ đi sang bên vách đằng sau của chùa. Máy quay sẽ lia xuống và các bạn có thể thấy được rằng là chùa đang đứng ở trên một khối tảng đá lớn, rất lớn, và nhìn sâu xuống kia là vực thẳm. Thấy không? Các bạn có thể thấy không? Máy camera nhìn có rõ không? Rất là tuyệt vời khi mà từ xa xưa các cụ của chúng ta đã xây dựng được một ngôi chùa treo leo giữa vách đá như này. Và phía bên tay phải kia là bên tỉnh Bắc Giang, và có vẻ như là ở đấy sau này cũng sẽ có một cái tuyến cáp treo để dẫn từ Bắc Giang lên trên này, phục vụ cho cái việc hành hương của người dân Bắc Giang thuận lợi hơn. Tuyệt vời quá các bạn ơi. Không phải là sơn gỗ rồi nhá, đồng hoàn toàn luôn đấy. Đồng là một vật liệu chịu thời tiết rất là cao. Nhớ phải ghé thăm chùa Đồng nhé. Trong này thì mình thấy có tổ đình Yên Tử, nơi tiếp đón nhận công đức. Thì trên kia có một cái bức hình có tên là Phật Quang Tỏa Chiếu. Tức là có một cái bức hình mà ngày xưa vô tình không biết ai đó chụp được cái ánh hào quang, có cái ánh hào quang trên mắt của tượng Phật. Máy quay sẽ lại gần kia và xem để cho chúng ta có thể thấy được rõ cái bức hình đấy. Rất là ấn tượng. Đây.
Đây, mình sẽ đọc thông tin cho các bạn nhé. Ở đây thì hiển linh tại Pháp Huệ Quảng Yên Tử vào hồi 11 giờ. Nói chung là cái dòng chữ nên nó đã bị mờ đi và mình không còn thấy rõ được thông tin chi tiết, nhưng mà đây là cái bức hình mà chụp được tượng Phật có ánh hào quang ở trên mắt. Đây là một cái bức ảnh hoàn toàn thật nhé các bạn nhé. Máy quay lại gần một nữa đi, zoom to lên đi để cho các bạn thấy được cái ánh hào quang ở trên mắt. Có thấy được rõ không? Tăng sáng lên, tăng sáng lên. Đó. Các bạn có thể thấy là mình đang đi dọc trong cái con đường ở trúc và sương hai bên mây đấy. Mây nó tràn từ dưới chân núi lên và tạo cho mình cảm giác rất là phiêu lưu. Thực sự đi bộ trong này mình mới biết tại sao lại gọi là nơi đất Phật. Rất là thích các bạn ạ. Dọc hai bên đường này đều có những cái cây mà được bảo tồn kỹ. Các bạn có thể đọc kỹ cái tên của những cái loài cây này ở trên này, ví dụ cây dồi, lá bóng bạc và cây nhựa ruồi là những cái cây mà được mọc ở đây rất là nhiều. Sú rừng này. Không, mình bây giờ đây là lần đầu tiên mình biết là cây sú mọc ở rừng đấy. Cô Hà làm lúc ấy làm hiệu trưởng. Và đi dọc cái con đường này xuống thì chúng ta sẽ tới được cái tháp gác cáp treo để xuống. Hai bên những cái rừng trúc này mình nghĩ là cái loại trúc này ấy, theo cái phỏng đoán của mình thì nó chỉ cao tầm này như này thôi, chứ không giống những cái loài trúc mà chúng ta để lấy măng thì nó sẽ cao, rất là cao lên. Còn đâu cái loài trúc này ấy, thì mình đã từng gặp ở trong cái con đường mà lên với cả Phan Xipang. Và đây là cái ga cáp treo cũ, nó giống như một cái tòa tháp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9 tầng ấy. Nhưng mà bây giờ cái ga cáp treo cũ này đã không còn hoạt động nữa rồi. Chúng ta sẽ đi theo cái lối này để lên. Một không khí rất là tuyệt vời. Có thể nói là cái len của chúng ta đã bị ẩm sương rồi. Bởi vì do cái độ ẩm ở đây rất là cao. Ở dưới chân ga cáp treo ở trên đầu này thì nó sẽ có hai lối, và lối bên tay trái là chúng ta sẽ về với cả ga cáp treo, còn đâu lối bên tay phải các bạn có thể thấy đây là cái biển lối về tỉnh Bắc Giang đây. Và sau này mình nghĩ là sau này tỉnh Bắc Giang cũng sẽ có một nhịp ga cáp treo để nối lên trên này. Ok, vậy là cái chuyến hành hương của mình lên trên với đỉnh Yên Tử đã kết thúc. Và rất may mắn cho mình là khi mà mình khởi hành chuyến đi thì trời vẫn còn đang nắng ráo. Và bây giờ thì trời đã bắt đầu đổ mưa. Mưa là một cái điềm báo rất là tốt về cái công việc, cũng như là những người mà đi hành hương xong mà có mưa thì rất là lộc. Đấy là theo quan niệm của những người mà mình cũng không biết nói như thế nào nữa. Nhưng mà mình nghĩ đây là một cái số mình khá là ưng ý khi mà có đầy đủ các yếu tố như là nắng, mưa, mây mù. Nếu như ai mà lời khuyên cuối cùng là nếu như ai mà đi với cái mùa của mình ấy, thì nên khởi hành sớm để chúng ta còn dư dả trong cái ví dụ như là chúng ta sẽ khấu hao về thời tiết. Còn đâu mình thì mình hơi vội vàng, để lát nữa mình sẽ làm một cái số review khác bí mật. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video nha, và hẹn gặp các bạn trong các số sau của Nếm. Nhớ là đừng quên like, subscribe để ủng hộ tinh thần Nếm trong những cái hành trình khám phá Việt Nam tiếp theo nha. Bye bye mọi người, mình là Tùng Nếm.